Hello everyone, welcome back to Speak English with Me channel. Cho Phương xin thân mến chào các bạn đã trở lại với kênh YouTube Speak English with Me. Và trong cái video ngày hôm nay, Phương Anh xin làm cái phần tiếp theo trong cái phần phỏng vấn việc làm questions and answers cho thành viên chức danh là Euler. Thì hôm bữa mình kết thúc với câu số 19, thì hôm nay mình sẽ tiếp tục thêm từ câu số 20 trở đi. Alright, so let's get into it, guys. Questions number 20. Câu số 20. Questions 20. Have you ever carried out maintenance a generator engine? Have you ever? Cái câu này thì nó là cái câu hỏi yes hay là no thôi. Thì các bạn, Phương Anh chỉ có để câu hỏi như thế này cho các bạn nghe với lắng nghe thôi. Have you ever carried out maintaining a generator engine? Thì bạn có bao giờ tiến hành cái việc mà bảo trì động cơ máy phát chưa? Have you ever carried out maintaining a generator engine? Thí dụ mình trả lời, for example, yes, I have. No, I haven't. Questions number 21. 21. What does PSC stand for? What does PSC stand for? PSC đại diện cho cái gì, hay là cái câu Việt Nam mình hỏi thường là PSC, ví dụ như là PSC có nghĩa là gì? Answer: PSC is short for Port State Control. PSC is short là viết tắt, short ngắn, for Port State Control. Questions number 22. Câu số 22. What would you do when PSC is on board? What will you do? Anh phải làm gì? Hay là anh sẽ làm gì when PSC is on board? Khi PSC trên tàu. Answer: in the event of PSC on board. In the event of PSC on board là trong cái trường hợp, hay là trong cái điều kiện, hay là trong cái sự kiện mà PSC on board. I would be standing by for second engineer and chief engineer's order. I would be standing by tức là tôi sẽ sẵn sàng chuẩn bị, hay là tôi sẽ sẵn sàng chờ cho second engineer and chief engineer orders, theo lệnh, để làm theo lệnh của máy 2 với lại chief engineer. Questions number 23. Câu 23. Could you name the emergency equipment in the engine room? Could you name? Name là động từ, là anh có thể kể tên. Còn name, danh từ là tên. Could you name the emergency? Emergency là sự cố hay là nguy cấp. Equipment là dụng cụ. In the engine room, trong buồng máy. Answer number 23. Some of the emergency equipment in the engine room are. Some of the emergency equipment in the some of the emergency equipment in the engine room. Quick close valve system. Quick close valve system. Quick là nhanh, close là đóng, valve là cái van, system hệ thống van đóng nhanh. Emergency exit. Emergency emergency exit. Emergency lối thoát sự cố, lối thoát khẩn cấp á. Exit là lối thoát, lối ra. Emergency compressor. Emergency compressor. Compressor là nén, máy nén. Emergency fire pump. Emergency fire pump. Emergency suction valve. Suction là hút.
là hút. Suction, cái âm S thứ hai của trong cái chữ suction là âm S cong nha, âm S dài. Suction valve. Emergency steering gear. Emergency steering gear. Question number 24. Câu số 24. What does SOPEP mean? What does SOPEP mean? Hay là SOPEP? SOPEP, SOPEP. Hay SOPEP, SOPEP, SOPEP. What does SOPEP mean? Answer 24. SOPEP means Ship Oil Pollution Emergency Plans. Ship Oil Pollution Emergency Plans. Nó là ship oil pollution. Ship oil là dầu trên tàu nhé. Pollution là ô nhiễm. Emergency plan là cái kế hoạch khi khẩn cấp á, khi có việc cấp xảy ra thì kế hoạch ứng cứu ô nhiễm dầu trên tàu. Questions number 25. Câu 25. Can you start a generator engine? Can you start? Người Việt Nam mình khi mình mà học chữ chữ A, là một, a generator engine, mà trong văn nói của người Mỹ thì người ta hay nói là can you start a generator engine? Can you start a generator engine? Anh có thể khởi động một cái động cơ máy phát không? Yes, I can. I have done this couple times before. Yes, I can. Yes, I can. Hay là of course I can. I have done this. Là tôi đã từng làm cái việc này một vài lần trước đây rồi. I have done this a couple times before. Questions number 26. Câu 26. Before starting generator engine. Before starting là trước khi. Before là trước khi. Starting khởi động. Start là bắt đầu. Còn starting một cái máy hay gì ấy là khởi động. Generator engine, động cơ máy phát. What are the preparation steps? What are preparation steps là những cái bước chuẩn bị gì? Answer number 25. Number 1. Check surrounding of auxiliary engine. Cái này là Phương Anh strictly Phương Anh theo cái tài liệu mà một bạn gửi cho Phương Anh nhá. Là chứ không, Phương Anh không có bịa cái này ra được, Phương Anh không có kiến thức về cái này nhá. So check surrounding of auxiliary engine là kiểm tra, surrounding là xung quanh, of auxiliary engine. Auxiliary engine là động cơ máy phụ. Number 2, check level of lubrication oil in sump tank. Check level là kiểm tra cái mức of lubrication oil, dầu bôi trơn, in sump tank. Sump tank là cái gom. Number 3, pump lubrication oil and then turn gear engine at about 10 RPM. RPM là revolutions per minute, là cái vòng quay revolutions per minute trên một phút. Pump lube oil, turn gears engine at about vào khoảng 10 RPM. And then number 4, after turning gear. So sau khi quay cho cái số cái máy lái quay rồi, make sure turning gear disengage. Engage tức là engage theo như Phương Anh hiểu thì engage có nghĩa là mình hợp tác, mình kết nối vô cái máy, nó hợp tác, cái máy mà lúc nó hoạt động á thì nó sẽ kết nối vô. Còn make sure turning gear disengage là tách nó ra hả? Phương Anh không có hiểu cái ý này dịch như thế nào cho nên Phương Anh để vậy cho các bạn hiểu nhé. Thì cái từ nó là nghĩa như vậy. Make sure turning gear tức là cái số lái, cái máy lái ấy, disengage tức là không có ăn vô hả? After turning gear, make sure turning gear disengaged.
Number 5. Check fresh water level in expansion tank. Check fresh water, nước ngọt. Mức nước ngọt in expansion tank. And then fuel oil needs to be checked. Ensure all valves open. Fuel oil, dầu nhiên liệu need to be checked. Cần phải được kiểm tra. Ensure all valves open. Tất cả các van phải mở. And then questions number 27. Could you tell me the procedures to start the generator engine? Could you tell me the procedures? Procedures tức là những cái bước triển khai to start the generator engine, để khởi động cái động cơ máy phát. Number 27 answer. With electric starters. With the electric starter, tức là với cái electric starter, với lại cái khởi động bằng điện á. Number 1. Put fuel handle to running. Put fuel handle to running. Number 2. Supply power and start engine. Tức là mở cho điện chạy vô rồi start engine là khởi động máy. And with air starter, với khởi động hơi, air starter. Number 1. Open valve, supply compressed air. Open valve, supply compressed air. Mở van, cấp khí nén. Number 2. Blow air for cylinder. Blow air for cylinder. With compressed air. Blow air for cylinder. Starting with compressed air. Number 3. Close indicator cock. Close indicator cock là đóng van chỉ thị. Number 4. Start là khởi động. Questions number 28. Are you familiar with air compressor? Are you familiar? Familiar là có quen không, có biết không? With air compressor. Yes, I am. Câu hỏi yes no question, yes no thì mình trả lời yes no thôi. Number 29. What is air compressor used for? What is air compressor used for? What is air compressor? Máy nén khí, máy khí nén khí là dùng để làm cái gì? What are the main functions? Hay là câu hỏi người ta có thể hỏi là what are the main functions of air compressor? Là những cái chức năng chính của cái air compressor. Number 29. It is used to supply compressed air for starting main engine and generator engine. It is used to supply compressed air, cái khí nén, for starting main engine and generator engine. Là để khởi động cái động cơ máy chính và động cơ máy phát. We go questions number 30, câu 30. Questions 30. How to discharge bilge water from engine room when sailing at sea. How to discharge. Làm sao mà để discharge, thải ra cái nước bilge water from engine room when sailing at sea. Answer number 30. I carry out discharging bilge water. Tôi tiến hành cái việc mà thải nước ra. I carry out discharging bilge water by using oil water separator. 15 ppm overboard at least 12 miles from shore. I carry out, tôi tiến hành thải nước ra, sử dụng cái máy phân ly dầu nước. 15 ppm overboard và at least phải ít nhất là 12 miles from shore. Câu số 31. Questions number 31. What would you do when receive standby engine from deck department? What would you do? Anh phải làm gì? When receive, khi mà nhận receive standby engine from deck
department? 31 answer. I would report to CE or chief engineer or engineer on duty and be ready to carry out the orders from chief engineer and officer on duty. I would report to chief engineer. I would report là tôi sẽ cái này là một cái giả sử, một cái trường hợp giả sử. Tại vì cái câu hỏi trong phỏng vấn á, cho nên mình trả lời mình không có nói là I will, thì Anh nói là I would report to chief engineer. Tôi sẽ báo cáo lên chief engineer on duty, người mà đang trực, and be ready, và sẵn sàng to carry out, để mà tiến hành the order, những cái lệnh from chief engineer and officer on duty, hay là các sĩ quan đang trên nhiệm vụ. And that questions number 31 also concludes the video for interview for Euler, interview questions and answer for Euler. So Anh cũng hy vọng rằng một số câu hỏi này nó cũng giúp ích được cho các bạn đang khi chuẩn bị phỏng vấn cho việc làm. Thì nếu mà các bạn không phải đi với chức danh Euler thì các bạn vẫn có thể học được từ vựng và các cách phát âm của các câu, các từ, các ngữ, và học thực tập cái kỹ năng nghe. Phương Anh chúc mọi người sức khỏe và niềm vui, và mọi người nhớ cẩn thận giữ gìn sức khỏe trong cái mùa Covid này nhé. Thì Phương Anh cũng xin tạm dừng cái video ngày hôm nay ở đây và hẹn gặp các bạn ở video lần sau.